Mến chào các anh chị, mến chào các bạn. Chúc anh chị cùng các bạn ngày nghỉ cuối tuần vui vẻ và hạnh phúc. Hôm nay Huệ hoan hỉ có một trải bài thông điệp gửi đến các anh chị. Đó là bước ngoặt nào đang diễn ra và sẽ diễn ra với các anh chị trong thời gian tới. Như vậy bước ngoặt của cuộc đời của chúng ta nó cũng là một trong những dấu mốc rất quan trọng các anh chị nhé. Bởi vậy mà khi chúng ta biết được cái năng lượng của chúng ta ở đâu và bước ngoặt của chúng ta như thế nào, thì bước ngoặt đó sẽ mang lại cho chúng ta những cái giá trị gì. Thì hôm nay Huệ hoan hỉ sẽ cùng với chúng ta đi chiêm nghiệm nhé. Thế thì trước hết chúng ta đi vào tụ 1 nhé. Chúng ta chọn tụ 1 này, tụ 1 và tụ 2. Chúng ta có 2 lá bài. Các anh chị nhìn thấy 2 lá bài. Một lá bài giờ vua tụ 1 và một lá bài bánh xe số phận là tụ 2 nhé. Giờ vua và bánh xe số phận. Như vậy chúng ta sẽ cùng nhau để chúng ta xem là vậy bước ngoặt cuộc đời của chúng ta đang diễn ra cũng như là sắp diễn ra trong thời gian tới này là gì. Các anh chị chiêm nghiệm nhé. Tụ số 1, tụ số 2. Đó. Như vậy chúng ta đi vào tụ số 1 trước nhé. Bước ngoặt trong cuộc đời của chúng ta đang diễn ra và sẽ diễn ra là gì các anh chị nhé. Các anh chị chọn tụ bài số 1 đây. Bước ngoặt đang diễn ra và sẽ diễn ra trong cuộc đời của các anh chị nhé. Rồi sẽ trải bài thì ngay xong này đọc câu chuyện của anh chị một thể nhé. Đó. Bước ngoặt đang và sẽ diễn ra trong cuộc đời của các anh chị tụ số 1 của chúng ta. Thế thì các anh chị chọn tụ bài số 1 thì đây Huệ nhìn thấy rằng khi các anh chị đã chọn cái vòng, một cái người ta gọi đó là cái vòng giờ vua này, có nghĩa là một cái chu kỳ sống của chúng ta. Chúng ta đang khép lại và mở ra một cái chu kỳ mới. Thế thì cái bước ngoặt của chúng ta đó là các anh chị biết được là chúng ta đã khép lại. Bởi vì quá khứ của các anh chị nó đã xảy ra rất nhiều vấn đề, rất nhiều những câu chuyện mà làm cho các anh chị có những lúc mà cảm tưởng rằng bế tắc, có những lúc cảm tưởng như gục ngã, và có những lúc mà chúng ta cảm nhận được cái cuộc sống của chúng ta nó bị bế tắc, nó bị không còn cái lối thoát cho bản thân mình nữa. Bởi vậy mà bao nhiêu những cái trắc trở, bao nhiêu những cái con đường mà các anh chị đã đi qua nó đã xảy ra. Và cái bài học của linh hồn của chúng ta xuống với thế giới này, các anh chị hầu như là đã được học rồi. Vậy những cái bài học đó nó mang lại cho các anh chị những giá trị gì, những bài học gì thì các anh chị sẽ tự cảm nhận, và các anh chị sẽ biết được bài học đó nó đã được thực thi, nó đã được phải trả, và chúng ta đã có một cái chặng đường đi qua. Và mỗi cái bài học nó mang lại cho chúng ta những cái giá trị về kinh nghiệm, giá trị về sự phát triển. Bởi vậy mà khi chúng ta đã lựa chọn cái cuộc sống của chúng ta đến với cái kiếp làm người này, thì những cái bài học đó cũng chính là những cái trải nghiệm và những cái cam kết của linh hồn của chúng ta, hoặc là chúng ta nghĩ rằng đó chính là những bài nghiệp quả của chúng ta. Chúng ta trả cho những kiếp trước mà chúng ta đã gieo, chúng ta đã làm và chúng ta đã từng thực thi nó. Bởi vậy mà đến kiếp này chúng ta đã có rất nhiều những bài học liên tiếp xảy ra với các anh chị ở cái chặng đường mà các anh chị đã đi qua. Bởi vậy mà đó chính là những cái giai đoạn mà chúng ta gọi là giai đoạn bóng tối, giai đoạn mù mờ của chúng ta. Thế nhưng đến hiện nay các anh chị đã có một cái sự tái sinh, một sự tiếng gọi của thiên thần đã giúp cho các anh chị không bị gục ngã. Bởi vì các anh chị cần phải trả bài học đó, và các anh chị cần biết được là chúng ta học để chúng ta trả nghiệp mà. Nên chúng ta đã có cái sự thức dậy để chúng ta vượt qua những cái sự khổ đau, những cái giá trị mà chúng ta cần phải trải nghiệm đó. Bởi vậy mà nghe tiếng gọi của linh hồn mình, các anh chị đã có sự tái sinh và các anh chị đã bước ra khỏi bóng tối đó. Và hiện nay thì đang trong cái chặng này thì các anh chị, ngay cái lúc các anh chị nghe thấy cái tụ bài này thì các anh chị đã biết thức tỉnh, hay nói cách khác là các anh chị đã được tỉnh dậy sau những cái sự ngủ mê mệt và những cái giấc mộng làm cho chúng ta mệt mỏi.
Bởi vậy mà các anh chị đã có một bước khởi đầu mới. Một cái bước khởi đầu là chúng ta đang có một cái cuộc hành trình mới, mang đầy cái màu sắc tươi vui và mang đầy những giá trị tốt đẹp ở phía trước. Thế nhưng các anh chị vẫn không quên rằng những cái bài học của quá khứ, những bài học mà các anh chị đã vượt qua, đó chính là một trong những cái trải nghiệm và mang lại cho các anh chị những sự trân quý và đúc kết lại những giá trị của bài học đường đời. Đó chính là cái nguồn năng lượng của các anh chị trong tụ một của chúng ta đó. Bởi vậy mà sắp sửa tới đây, hoặc là các anh chị đang bước đến đây, là một bước ngoặt cuộc đời rất lớn lao của các anh chị. Bởi vì các anh chị đã chọn giờ vua, có nghĩa là chúng ta đã khép lại cái quá khứ, chúng ta kết thúc một cái chu kỳ vòng đời của chúng ta. Nếu như chúng ta có những cái đỉnh cao trong cái đường đời của mình, thì các anh chị đã đi qua những cái đỉnh cao mà nó mang tính chất thăng trầm, mang những tính chất trải nghiệm và mang những tính chất bài học rồi, thì đến bây giờ các anh chị đang hướng tới một cái sự thức tỉnh. Một cái sự thức tỉnh mà thôi thúc ở trong linh hồn của chúng ta. Đó chính là giá trị trực giác bên trong của các anh chị đang phát triển rất mạnh. Và khi các anh chị nghe được cái trải bài này, thì đó chính là một thông điệp vũ trụ đang mách chúng ta rằng con đang đi đúng đường rồi, và con đang muốn phát triển cái giá trị bên trong của con để con được thức tỉnh lại, để con nhận ra được là cái kiếp làm người này, khi con xuống đến đây, con đang thực thi một cái sứ mệnh. Và các anh chị có giờ hai vết tịch này, có nghĩa là năng lượng tâm linh trong anh chị có cao và rất là sâu sắc các anh chị nhé. Đây các anh chị nhìn đây, lá bài này đi với cái lá bài giờ moon này, có nghĩa là năng lượng tâm linh của các anh chị nó đã trỗi dậy và nó đang phát triển để giúp cho các anh chị thức tỉnh, nhận ra giá trị của bản thân mình, sứ mệnh của mình và sứ mệnh của các anh chị ở đây. Chúng ta đang thực thi nó và chúng ta sẽ quyết tâm thực thi nó trong cái kiếp làm người. Bởi vậy mà khi các anh chị thức tỉnh rồi, các anh chị sẽ trở thành một người, đó là một ông vua kiếm, một người có đầy đủ trí tuệ, đầy đủ cái sự nhạy bén và đầy đủ cái sự quyết tâm để thực thi. Và các anh chị biết rằng trong cái cuộc hành trình mà các anh chị đang được đón nhận đây, người ta gọi đó là cái sự phát triển tâm linh của mình, phát triển trí tuệ của mình. Và trí tuệ chỉ sinh ra khi chúng ta có sự tĩnh lặng, thấu hiểu bản thân mình, nhìn vào bên trong chính bản thân mình, và để cho giá trị đó phát triển ra. Bởi vì chúng ta đã có rất nhiều những cái giá trị bài học. Nếu như các anh chị mà đối với các tụ một này, các anh chị không có một cái bước ngoặt này, thì các anh chị sẽ mãi trầm luân trong một cái bể, người ta gọi là bể khổ. Trầm luân là chúng ta chưa trả hết nghiệp, chúng ta chưa có được cái sự tỉnh thức ra để chúng ta đi theo hướng tiếng gọi của linh hồn, mà chúng ta vẫn đi theo con đường lý trí, đi theo con đường mà chúng ta gọi là người trần mắt thịt chúng ta thôi. Do vậy mà nếu chúng ta cứ mãi trầm luân như vậy, thì cái bài học của chúng ta chưa qua được các anh chị nhé. Nhưng đến bây giờ thì bước ngoặt của các anh chị đã được khởi sắc bởi vì các anh chị đã nghe thấu cái tiếng gọi của linh hồn mình, và các anh chị đã biết hướng vào bên trong để cho linh hồn của chúng ta dẫn đường chỉ lối của mình. Bởi vì đó là một cái sự, người ta gọi đó là chúng ta tự cầm đuốc lên mà đi, là do chúng ta có cái linh hồn mách bảo. Bởi vậy mà trong cái bước ngoặt này là một cái bước ngoặt cực kỳ lớn trong một đời người các anh chị nhé. Chúng ta nhận ra được giá trị của bản thân mình, nhận biết được cái con người mình và thấu hiểu được con người mình. Bởi vậy mà cái người bạn tri kỷ của chúng ta không ai khác, chính là bản thân mình. Bởi vì chỉ có mình mới thấu hiểu nổi mình hết tất thảy. Còn nếu như chúng ta cứ mong chờ vào người khác, thì người khác đâu có phải là mình. Do vậy mà trái tim của chúng ta đây, chúng ta hãy lắng nghe và hãy thấu cảm cái trái tim của mình nó mách bảo. Bởi vậy mà các anh chị đã có một bước ngoặt cực kỳ lớn trong cái chu kỳ vòng đời của chúng ta trong kiếp này các anh chị nhé. Bởi vậy mà trước kia các anh chị hay nhìn xuống những cái giá trị mất đi, thì hiện nay các anh chị đã biết tĩnh tại để ngẫm rằng những giá trị mất đi đó chỉ là những cái trả phí cho chúng ta trong cái đường đời của mình thôi. Cái trả phí đó nó có thể mất mát về tài vật, có thể mất mát cả về tình cảm và mất mát cả về cái sức khỏe của mình nữa. Thế nhưng các anh chị đã biết rằng khi chúng ta đã có cái sự trả phí đi rồi, thì chúng ta hãy cần phải thức tỉnh để chúng ta đi trên đúng cái cuộc hành trình mà linh hồn của chúng ta đang mách bảo.
Các anh chị nhé, đây là những hồi ức hồi ký của tiền kiếp của các anh chị đây, nó đang ùa về đây. Nó ùa về để giúp cho chúng ta thấy rằng trong mỗi kiếp của chúng ta nó ngắn lắm các anh chị ạ. Nó không có dài lâu để mà chúng ta cứ chần chừ không phát triển nó đâu. Bởi vậy mà đây là những con sói hoang. Những con sói hoang nó đang ngước lên cái mặt trăng để nó mách bảo với lại cái linh hồn của các anh chị rằng cuộc đời không cho chúng ta nhiều thời gian, nên chúng ta khi nắm bắt được cái bước ngoặt của bản thân mình thì chúng ta hãy là người biết lắng nghe bản thân, lắng nghe trái tim. Trái tim là cái năng lượng nó mách bảo rất sâu sắc anh chị nhé. Bởi vì chúng ta biết được là lý trí của chúng ta nằm trong bộ não, nhưng cảm xúc của chúng ta, rồi là dẫn lối của chúng ta và những cái động lực của chúng ta nó nằm ở trong trái tim. Và người ta đã có những cái bằng chứng đo đạc cái năng lượng ở trái tim của chúng ta nó mạnh gấp nhiều lần so với năng lượng ở trong cái lý trí của mình. Bởi vậy mà chúng ta nhiều khi chúng ta có những cái cảm xúc mà các anh chị có thể không làm chủ được, đó chính là như vậy đấy. Bởi vậy mà đây là một bước ngoặt của các anh chị nhé. Bước ngoặt cuộc đời đó là chúng ta đã biết thức tỉnh. Chúng ta đã biết nhìn vào bên trong bản thân mình và chúng ta đã biết rằng những bài học đi qua, những tổn thất chúng ta mất mát đó chỉ là cái trải phí của đường đời mình thôi. Bởi vậy mà tiếng gọi của linh hồn và tiếng gọi của trái tim của chúng ta nó đang thôi thúc chúng ta, thời gian không còn nhiều và chúng ta cần phải có cái sự phát triển trên đúng cái hành trình mà linh hồn của chúng ta đã cam kết. Bởi vậy mà cái bước ngoặt, cái giá trị của chúng ta đó, chúng ta sẽ thấy được, thấu được là chúng ta sẽ có một cái niềm tin ra sao và các thiên thần đang hỗ trợ trợ giúp cho chúng ta thế nào các anh chị nhé. Đó, các thiên thần đang hỗ trợ trợ giúp cho chúng ta như thế nào, đúng như những cái điều mà ở cái con đường mà chúng ta đang đi tới. Các thiên thần đang dẫn đường chỉ lối cho các anh chị đây. Tất cả những cái niềm tin của các anh chị, nếu như chúng ta có niềm tin, chúng ta có đức tin thì thiên thần sẽ là cái người dẫn lối cho chúng ta. Và các anh chị biết không, mỗi người đều có một cái đội ngũ tâm linh dẫn dắt. Bởi vì chúng ta cũng là một linh hồn và chúng ta cũng là một trong những người mà người thầy của chính mình. Thế nhưng chúng ta lại có những người thầy trên các chặng đường khác nhau. Và người thầy đó chúng ta có thể là người thầy hiện hữu ở trong cuộc đời của mình. Mỗi người thầy đều mang lại cho chúng ta những giá trị, nhưng có một đội ngũ người thầy dẫn dắt chúng ta qua nhiều kiếp, có thể đi với chúng ta, song hành với chúng ta từ những lúc khởi đầu, từ nơi mà chúng ta được đưa đến từ nguồn sáng. Và từ nơi đó thì chúng ta đã có một cái cam kết rằng đến với thế giới này, đến với thế gian này để chúng ta tu tập, để chúng ta tìm ra được những cái giá trị trải nghiệm. Và từ đó chúng ta sẽ mang được rất nhiều những giá trị để trở về quê xưa. Thế nhưng chúng ta nhìn thấy rằng khi chúng ta xuống đến đây, chúng ta đã có cái sự trầm luân rất nhiều. Bởi vì chúng ta đã nhiều khi chúng ta quên mất những cái lời ước hẹn đó. Bởi vậy mà nếu như chúng ta quên mất là chúng ta không có đường về nữa. Bởi vậy mà các linh hồn, hay người ta gọi đó là các thiên thần, đang luôn luôn hướng về chúng ta để chỉ bảo, dẫn lối, dẫn mách cho chúng ta rằng hãy tỉnh dậy, hãy nhớ được những cái lời hẹn ước của chúng ta và hãy nhớ ra những cái giá trị mà chúng ta đã cam kết. Bởi vậy đây chính là những thiên thần đang nói rằng chúng ta hãy có đức tin, chúng ta hãy có niềm tin, và những cái lời hẹn ước của chúng ta đó nó sẽ trở thành hiện thực khi chúng ta đủ niềm tin vào trong chính bản thân mình. Và các anh chị biết không, đây là những cái hồi ức hồi ký của chúng ta mỗi khi có ánh trăng lên và chúng ta vẫn biết rằng chúng ta vẫn hướng về nơi ánh sáng. Linh hồn của chúng ta nó vẫn có một ước vọng đó các anh chị nhé. Chẳng qua là khi chúng ta đến kiếp làm người, khi chúng ta xuống đến đây, chúng ta thường bị che lấp bởi những cái tham sân si, bởi những cái giá trị ngoại thân của chúng ta, nó làm che mờ đi cái giá trị bên trong của mình. Bởi vậy mà ai cũng nghĩ rằng chúng ta sẽ là cái người mà có những cái thứ này, có những thứ kia. Nhưng các anh chị nghĩ rằng chúng ta có đầy đủ nhà cao cửa rộng, ai cũng mong muốn, có phương tiện nọ phương tiện kia, ai cũng mong cầu, và tất thảy chúng ta đều muốn chúng ta có thật nhiều thật nhiều. Thế nhưng cái linh hồn của chúng ta nó vẫn thường có cái sự giằng xé rằng chúng ta hãy biết đủ,
biết đủ là đủ. Còn nếu chúng ta cứ mãi trầm luân thì đường về nơi ánh sáng của chúng ta còn xa lắm. Bởi vậy mà những lúc mà các anh chị tĩnh tại, các anh chị vẫn có một cái sự thôi thúc bên trong bản thân mình rằng nơi nào mới là cái nơi bình yên nhất cho mình. Có phải chúng ta đang tìm cái sự bình yên trong tâm của mình hay không? Bởi vậy mà chúng ta hãy thỉnh thoảng chúng ta vẫn có cái mộng ước, hay người ta gọi đó là linh hồn mách bảo ở bên trong của mình. Thế nào gọi là sự bình yên, thế nào gọi là sự hạnh phúc. Và chúng ta thường, những người như này, chúng ta hay có ngắm trăng lắm. Chúng ta hay ngắm trăng bởi vì ánh trăng chính là cái sự mà người ta gọi đó là cái sự hồi ức lại những cái giá trị của mình xưa kia, các anh chị nhé. Bởi vậy mà các thiên thần nói rằng hãy có đức tin, hãy có niềm tin và hãy hướng về cái nơi có nguồn sáng mà chúng ta đã được sinh ra, thì nơi đó chính là nơi nguồn cội của chúng ta. Bởi vậy mà các thiên thần vẫn luôn luôn mách bảo, luôn luôn chỉ đường cho chúng ta đi. Và một nữa, chúng ta xuống đến trái đất này thì cái giá trị bài học chúng ta lớn nhất đó là cái tình yêu thương. Và cái tình yêu thương ở đây nó xuất phát từ trái tim của chúng ta, các anh chị nhé, từ trái tim của chúng ta. Vậy trái tim của chúng ta ở đây nó mang cái giá trị yêu thương, một giá trị yêu thương vô bờ ở đây, thì chúng ta hãy là người phát triển nó đi, để khi chúng ta có đong đầy cái giá trị yêu thương đó rồi thì chúng ta sẽ mang cái thành tựu đó để cùng với linh hồn của chúng ta trở về nơi có nguồn sáng. Bởi vậy mà cái bài học ở đây, bước ngoặt của các anh chị, nó đang dẫn đường chỉ lối cho các anh chị đến với một cái nơi thức tỉnh. Một cái nơi thức tỉnh mà các anh chị thấy rằng an yên ngay trong tâm trí của mình. Bởi vậy mà đây chính là một trong những cái giá trị rất cao quý mà các anh chị trong tụ một của chúng ta. Bởi vì trong kiếp này các anh chị đã thấm đủ những cái giá trị khổ đau rồi. Và cái vòng đời của chúng ta nó đã khép lại những cái giá trị đó rồi, khi anh chị nghe thấy cái giá trị của linh hồn mình mách bảo. Bởi vậy mà đối với cái chân lý của cuộc sống thì chúng ta sẽ đón nhận được những cái giá trị mà vũ trụ ban tặng của chúng ta đây. Đây là một trong những bộ bài liên quan đến chân lý của cuộc đời của chúng ta, và Huệ rất trân quý nó. Đó, đây chính là 3 cái thông điệp mà vũ trụ nhắn với chúng ta rằng các anh chị trong tụ một ơi, chúng ta hãy làm tất thảy những cái gì hiện nay, chúng ta cố gắng chúng ta hãy làm cho bằng xong, cho bằng được những cái tất thảy mà chúng ta đang có một cái người ta gọi là hiện tại. Chúng ta cố gắng giống như là thanh niên, một cái người thanh niên ở sức trẻ, chúng ta hãy làm cho nó bằng xong những cái giá trị hiện tại của mình. Bởi vậy mà trong cái sự công việc cũng như sự nghiệp của các anh chị, hoặc là trong bất kỳ một cái giá trị nào, thì các anh chị hãy dốc tâm dốc sức của mình để làm với một cái sự nhiệt huyết nhất. Bởi vì đó chính là cái ngày mà chúng ta cần phải làm nó. Và đây chính rằng cái chinh phục chính bản thân mình, nó liên quan đến cái năng lượng của bản thân. Đó, chinh phục chính bản thân mình là cái giá trị cao hơn cả so với chinh phục người khác, anh chị ạ. Đây là một chân lý không thể tách rời. Có nghĩa là cái thành tựu lớn nhất của một đời người của chúng ta đó là chinh phục chính bản thân mình, thấu hiểu chính bản thân mình, và chúng ta sẽ phát triển của ngày hôm nay tốt hơn ngày hôm qua. Và tiếp nữa, chúng ta sống trong hiện tại, mỗi một ngày hôm nay chính là hiện tại, và hiện tại chính là tốt hơn trong quá khứ. Bởi vậy mà cái sự chinh phục chính bản thân mình này là một cái giá trị mà giúp cho con người của chúng ta ngày càng lớn mạnh hơn, và ngày càng có sự thấu hiểu, ngày càng có sự vững chãi hơn. Thì tâm của chúng ta ở đâu thì trí của chúng ta ở đó, các anh chị nhé. Và cuối cùng, trong cái cuộc hành trình của chúng ta, sự cứu rỗi linh hồn của chúng ta không ai khác chính là bản thân mình. Vậy sức mạnh của chúng ta nằm bên trong của bản thân mình, ở trong trái tim, ở trong những cái giá trị cốt lõi của mình. Bởi vậy mà sự cứu rỗi của chúng ta không ai khác chính là bản thân mình. Đó, bởi vậy mà đây chính là 3 cái chân lý, 3 cái giá trị tuyệt vời nhất mà vũ trụ ban tặng cho các anh chị tụ số 1 của chúng ta. Cái gì chúng ta cần thực thi, chúng ta hãy dốc tâm dốc sức thực thi nó. Và chúng ta ngày hôm nay sống trong hiện tại và phát triển hơn so với ngày hôm qua. Đấy chính là sự chinh phục chính bản thân mình. Và chỉ có mình mới là người cứu rỗi cuộc sống của mình, cuộc đời của mình. Và chúng ta biết được sức mạnh bên trong của chúng ta đây.
Đấy, sức mạnh bên trong của chúng ta nó rất mạnh mẽ. Chúng ta có biết phát huy nó không? Và chúng ta có biết để đi đúng cái con đường của nó không? Thì đây chính là 3 cái thông điệp vũ trụ đang muốn đưa đến sự chân lý, chân thực cho chúng ta để chúng ta thực thi các anh chị tụ 1 nhé. Bởi vậy mà các anh chị tụ 1 của chúng ta ơi, quá khứ của các anh chị đã khép lại bao nhiêu những cái thăng trầm khổ đau rồi. Và hiện tại đây các anh chị đang có một cái người ta gọi đó là nghe tiếng gọi của linh hồn, đang phát triển bản thân mình. Và các anh chị đã tìm ra giá trị đích thực bên trong của bản thân mình rồi. Bây giờ các anh chị chỉ cần cho nó phát huy ra. Và những cái việc gì cần làm, những cái giá trị gì cần thực thi thì các anh chị hãy lắng nghe chính trái tim và chính những cái giá trị bên trong mình mách bảo. Thì bình an ở đâu? Bình an ngay chính trong tâm của mình. Bình an ngay chính trong tâm của mình và hạnh phúc của chúng ta ngay chính từ trong của bản thân chúng ta. Đó là hạnh phúc bền vững và lớn lao nhất. Thế thì đây chính là một cái bước ngoặt rất lớn của các anh chị tụ số 1. Huệ hoan hỉ cũng cảm nhận được là khi chúng ta đọc đến những cái giá trị mà các anh chị tụ 1 đang được đón nhận này thì Huệ cũng rất là vui mừng, bởi vì đó chính là một trong những cái bước ngoặt lớn của cuộc đời. Và các anh chị đã trải qua rất nhiều thăng trầm rồi, các anh chị đã đủ thấu rồi, có nghĩa là chúng ta đã trả những cái nhân duyên nghiệp quả của chúng ta trong những kiếp trước, hoặc là trong những cái đời mà chúng ta đã từng gieo. Thế thì đến bây giờ chúng ta đã nhận ra được nó, đã quá thấm rồi, thì các anh chị biết được trên cái cuộc hành trình của mình chúng ta sẽ đi gieo những cái nhân mà nó mang lại những cái thành tựu, mang những cái nhân tốt, thì chúng ta sẽ không còn phải trả những cái nghiệp quả như thế này nữa. Và các anh chị thức tỉnh, đang trên con đường thức tỉnh, các anh chị sẽ nhận ra được cái chân lý của cuộc sống một cách dễ dàng nhất. Cảm ơn các anh chị tụ 1 rất nhiều. Và đây là những cái thông điệp thật sự là quý báu đối với các anh chị. Và mong các anh chị hữu duyên sẽ đón nhận và trải bài của Huệ hoan hỉ. Thì thực ra chúng ta chỉ đi tìm cái sự phù hợp năng lượng với nhau. Còn có rất nhiều bạn khi chúng ta xem, chúng ta nghe mà chúng ta chưa thấu, hoặc là chúng ta chưa đón nhận được những giá trị gì, thì mong rằng các bạn cũng sẽ chuyển qua các video của các kênh khác để chúng ta tự chữa lành từng bước một. Còn nếu như chúng ta lại không hiểu và chúng ta lại không có cái sự cảm nhận, mà chúng ta có những cái bài comment mà nó làm gây ức chế cho cái người trải bài cũng như là cho những người xem, thì các anh chị đừng làm việc đó nhé. Bởi vì chúng ta hãy là cái người mà biết trân quý, bởi vì chúng ta chỉ đi tìm cái sự phù hợp thôi. Còn nếu như đi tìm cái sự hoàn hảo hoặc đi tìm cái sự đúng, thì ở trong cuộc đời của chúng ta thế nào là đúng, thế nào là sai, thì chúng ta ai hợp với mình thì là đúng, còn ai không hợp với mình thì là sai. Bởi vậy mà chúng ta hãy là cái người biết thấu hiểu cuộc sống, và chúng ta tìm những cái giá trị phù hợp với mình để chúng ta phù hợp. Và từng bước khi nào các anh chị phù hợp với ai thì chúng ta đón nhận. Cũng giống như là các anh chị, nếu như các anh chị cảm nhận thấy rằng nó phù hợp thì các anh chị đón nhận. Thế còn nếu chưa phù hợp thì các anh chị hãy là người mà chuyển cái phù hợp của mình sang một cái lĩnh vực khác, hoặc là sang những cái hướng khác. Đó, thì để chúng ta đã đến với nhau thì kết nối với nhau bằng những giá trị yêu thương. Và Huệ thì hoan hỉ mang đi những cái giá trị yêu thương, và cũng cần cái nguồn năng lượng để động viên tích cực. Và cái nguồn năng lượng đó cũng chính là một trong những cái sự cộng hưởng với nhau các anh chị nhé. Đó, bởi vậy mà trong những trải bài của Huệ thì Huệ cũng rất mong đón nhận được những cái sự góp ý chân thành, mang tính chất xây dựng các anh chị nhé. Đó, bởi vậy mà cảm ơn các anh chị tụ 1. Hẹn gặp lại các anh chị ở tụ bài, những trải bài tiếp theo nhé. Bây giờ chúng ta sang tụ bài số 2. Các anh chị ở tụ bài số 2 của chúng ta đây. Đó, và chúng ta biết được là mỗi một con người của chúng ta thì chúng ta đều có một cái năng lượng khác nhau nhé. Đó, và chúng ta khi đồng có năng lượng thì chúng ta sẽ có sự kết nối đấy. Đó, thì đây các anh chị tụ số 2 của chúng ta đây. Năng lượng của các anh chị ở tụ số 2 này thì Huệ nhìn thấy rằng các anh chị đã có cái sự phát triển. Cái giá trị mà người ta gọi là bánh xe số phận của anh chị nó đã có quay vòng rồi. Quay vòng có nghĩa là nó đã có cái sự chuyển hóa. Mà cái sự chuyển hóa này nó đã làm cho các anh chị có một cái tâm thái bình an rồi.
Và cái tâm thái bình an ung dung trong cái cuộc đời của các anh chị nó được thể hiện ở cái giá trị đó là anh chị đã là người tỉnh thức rồi nhé. Cái năng lượng của anh chị ở tụ 2 này rất là tuyệt vời, rất là tuyệt vời, bởi vì cái giá trị tỉnh thức của các anh chị nó đã diễn ra, nó không phải là trong cái thời gian hiện nay nữa mà nó có thể đã diễn ra trong một thời gian rồi. Bởi vậy mà bánh xe số phận của các anh chị nó đã được thực thi. Bởi vậy mà chúng ta đã là những cái người mà có cái năng lượng vững chãi, năng lượng sung túc và năng lượng có một cái sự bình an ngay trong chính tâm của mình. Và cái vòng đời ở phía trước của các anh chị thì Huệ không có nghĩa là ở đây trải bài đây thì cái năng lượng hiện tại, còn phía trước của các anh chị thì chắc chắn rằng nó cũng đã có một cái người ta gọi là cái đường trường đời mình đã đi qua. Thế nhưng mà đến cái khoảnh khắc này thì Huệ nhìn thấy rằng năng lượng của các anh chị tốt đẹp hơn rất nhiều. Và với cái sự tốt đẹp này thì trong cái cuộc sống của chúng ta, cái gì nó cũng không thể có cái sự trọn vẹn được hết. Mà đang trong cái sự sung túc phát triển như thế này, nhưng chúng ta vẫn có những cái băn khoăn. Đó, có những cái băn khoăn có thể các anh chị đang không biết định hướng của mình là đi như thế nào để giúp cho cái cuộc đời của chúng ta đạt cái tuổi viên mãn một cách an toàn nhất. Bởi vậy mà đây là những cái tụ bài mà Huệ cảm nhận được. Cái tụ bài số 2 là cái tụ bài tâm linh rất là cao các anh chị nhé. Và cái con người có cái năng lượng tâm linh cao thì mình hay có một cái sự băn khoăn về cái đường đi của mình, liệu nó có phải là đi đúng hướng chưa, hoặc là chúng ta thấy rằng giống như trong cái muôn kiếp nhân sinh, nếu chúng ta chỉ cần đi lệch hướng thôi thì chúng ta lại có thể quay trở lại chỗ cũ, hoặc là chúng ta lại bị lòng vòng qua rất nhiều những cái người ta gọi đó là cái giá trị mà chúng ta không tìm ra được lối thoát. Bởi vậy mà khi con người mà đã có cái năng lượng tâm linh cao này cần có cái người thầy hiền trí, người thầy dẫn lối cho chúng ta để giúp cho chúng ta không bị lạc lối, hay người ta gọi là không bị đi sai đường các anh chị nhé. Đấy. Bởi vậy mà cái năng lượng mà chúng ta nhìn thấy nó nổi lên ở đây, đó là cái năng lượng về cái sự băn khoăn lựa chọn các anh chị nhé. Đấy thì Huệ sẽ trải tiếp cho các anh chị. Vậy cái bước mặt của các anh chị đây, đó, các anh chị nhìn thấy chưa nào? Bước mặt của các anh chị đây. Năng lượng rất đẹp mà, Huệ thấy năng lượng rất đẹp mà. Đó, các anh chị nhìn thấy chưa? Tụ 2 của chúng ta ơi, cái năng lượng của anh chị rất là đẹp. Bây giờ các anh chị giống như là cái người đang đi trên cái đường cao tốc rồi ấy. Chúng ta không đi trên những đường gom nữa mà đi trên cái đường cao tốc rồi ấy. Nhưng mà cái đường cao tốc nó cao, nó đi xa, nó đi nhanh. Nếu chúng ta mà không có vững niềm tin, ta không có vững tay lái thì chúng ta cũng rất nguy hiểm đó các anh chị nhé. Bởi vậy mà cái sự băn khoăn của các anh chị này là băn khoăn về khi chúng ta đã đưa bánh xe của chúng ta lên đường cao tốc thì chúng ta chạy với vận tốc ra sao, chúng ta đi như thế nào, vững tay lái ra sao để cho chúng ta đạt được cái đích viên mãn nhất trong cái kiếp làm người này. Thì Huệ thấy rằng các anh chị ở trong tụ 2 của chúng ta này chỉ băn khoăn một điều đó thôi. Thế thì cái bước ngoặt của chúng ta là như thế nào? Các anh chị đã đến cái độ mà được đầy đủ sung túc cả về vật chất, rồi thì các anh chị liên quan đến cái giá trị tinh thần và trí tuệ của các anh chị cũng rất là phát triển rồi đây. Đó, thì bước ngoặt của anh chị ở đây là đang muốn hướng các anh chị đến một cái giá trị. Một cái giá trị mà ở đây nhìn thấy rằng đó là cái trí tuệ của các anh chị cần ra một cái gì đó để giúp cho các anh chị bước đi được những cái chặng đường cao hơn và xa hơn. Đó, đây Huệ nhìn thấy rằng các anh chị đã có những cái thành tựu rất lớn rồi, kể cả trong cái chuyện mà tình cảm hay trong cái chuyện vật chất nữa. Thì các anh chị cũng đã đến 8 rồi, đến số 8 rồi. Nhưng các anh chị vẫn rời, có nghĩa là vẫn không phải là con số dừng lại của các anh chị. Các anh chị vẫn chưa phải là cái giá trị mà các anh chị mong muốn trong kiếp này. Mà các anh chị vẫn muốn đi đến một cái nơi có nguồn sáng, đi đến một nơi có rất giàu những cái giá trị mà các anh chị đang mong muốn ở đó. Bởi vậy mà các anh chị dám, cái bước ngoặt của các anh chị ở đây là các anh chị dám bỏ những cái giá trị mà các anh chị thấy rằng nó chưa phù hợp hoặc nó chưa đạt đến cái độ mà các anh chị mong muốn, để các anh chị bước trên một cái cuộc hành trình biết chắc rằng nó có nhiều những thử thách ở phía trước. Bởi vì con người của anh chị là một con người muốn mang những cái giá trị thật sự sâu sắc bên trong bản thân mình, thật sự thấu hiểu bên trong bản thân mình. Nếu như ở người khác nhìn vào các anh chị, người ta ngưỡng mộ các anh chị lắm rồi, nhưng thật ra bên trong của các anh chị vẫn có những cái sự băn khoăn. Cái sự băn khoăn đó là các anh chị vẫn bị thôi thúc rằng ở đâu đó
vẫn đang cần cái cuộc hành trình của mình, ở đâu đó vẫn đang cần cái sự mình nhận ra các giá trị. Các giá trị đó nó mang một cái tầm cao hơn, mang một cái tầm xa hơn và mang một cái giá trị để giúp cho các anh chị thấu hiểu cái cuộc đời của chúng ta nhiều hơn. Bởi vậy mà các anh chị sẵn sàng bỏ đi những cái mà các anh chị cảm thấy rằng nó đã quá quen, nó đã quá biết rồi, thì các anh chị sẽ đi tìm cái chân lý mới hơn. Nó nằm ở đâu đó và các anh chị đang bước đi trên cái cuộc hành trình, biết chắc rằng ở phía trước nó vẫn còn rất nhiều chông gai. Đó, những người ở trong tụ số 2 này có một cái năng lượng rất là quyết đoán, năng lượng rất là có một cái sự mà thích mạo hiểm, năng lượng thích trải nghiệm và thích tìm những cái giá trị cao sâu hơn. Đó, bởi vậy mà cái bước ngoặt của các anh chị chính là đi tìm những cái chân lý mà người ta gọi là chân lý tối thượng của cuộc đời. Đấy, năng lượng của các anh chị càng cao thì các anh chị này càng có cái suy tư để tìm ra những cái chân lý đó. Bởi vậy mà đội ngũ dẫn dắt tâm linh của các anh chị đang trên cuộc hành trình hướng dẫn các anh chị và sẽ mang lại cho các anh chị những cái dấu hiệu như sau. Đó, các anh chị nhìn thấy đây, khơi dậy cho các anh chị những dấu hiệu như sau. Cái nằm sâu ở bên trong của các anh chị ở trong tụ số 2 này, đó là cái tình cảm xúc của anh chị có một cái sự đong đầy rồi, nên các anh chị luôn luôn biết cái sự tha thứ. Thực ra là để trở thành những con người mà các anh chị giống như nữ hoàng gậy này, một con người sung túc như thế này. Đó, đây, ở đây cái năng lượng của các anh chị nó rất là tuyệt vời nha các anh chị nhé. Đây, nữ hoàng gậy, một cái năng lượng rất là thoải mái sung túc, rồi là một cái người rất là vững chãi, nhìn cuộc sống của chúng ta với một cái tâm thái bình an. Bởi vậy mà các anh chị đã trải qua và các anh chị biết rằng cái sự tha thứ trong bản thân của mình chính là cái giá trị. Các anh chị đã vượt qua được tất thảy những cái người ta gọi đó là những cái chặng đường đã đi qua bằng sự tha thứ, bằng sự yêu thương và bằng lòng trắc ẩn. Đây, các thiên thần dẫn cho các anh chị đi đúng đường, đúng hướng, và các anh chị cảm thấy rằng con đường của mình đã đi qua mang lại cho chúng ta cái sự sung túc từ bên trong mình. Đó, bởi vì chúng ta biết tha thứ, chúng ta biết tha thứ cho những cái giá trị của bản thân mình, biết tha thứ cho những cái người làm chúng ta tổn thương, và chúng ta biết tha thứ cho cả những cái người mà có những cái tâm mà không được tốt với mình, các anh chị cũng biết tha thứ. Bởi vậy mà khi các anh chị đã biết tha thứ như vậy rồi thì cái lòng trắc ẩn của các anh chị ở đây chính là một cái giá trị, chúng ta gọi đó là lòng trắc ẩn, chính là một cái năng lượng mà lan tỏa ra khắp vũ trụ của mình. Và cái năng lượng này là năng lượng lớn mạnh nhất, đó chính là cái tình yêu thương đó các anh chị. Bởi vậy mà bên trong cái năng lượng của các anh chị ở tụ số 2 của chúng ta biết tha thứ, phát triển tình yêu thương và mang cái tình yêu thương này của chúng ta đã lan rộng ra rồi. Các anh chị để được cái tâm thái này, được cái tâm thái như thế này là các anh chị đã có cái tình yêu thương lan tỏa rồi. Và các anh chị biết không, linh hồn của các anh chị vẫn luôn luôn bên trong và luôn luôn nhắc nhở các anh chị rằng hãy phát triển mạnh hơn nữa, hãy đi nhanh hơn nữa và hãy thức tỉnh một cách trọn vẹn hơn nữa. Bởi vậy mà tất cả những cái đội ngũ dẫn dắt của chúng ta đây, đội ngũ dẫn dắt tâm linh của chúng ta đây đã giúp cho chúng ta đi đúng hướng, đúng đường, và bây giờ chúng ta chỉ cần làm sao để về đích một cách an toàn thôi các anh chị nhé. Bởi vậy mà cái bước ngoặt trong cái cuộc hành trình của các anh chị tụ 2 này thực ra nó đã diễn ra cách đây, nó đã diễn ra rồi, và bây giờ chúng ta đang thực thi nó thôi. Và cái thực thi nó bằng tình yêu thương, bằng sự tha thứ và bằng khơi dậy trong chúng ta những cái giá trị cao vời mà chúng ta đang muốn hướng tới nó. Bởi vậy mà năng lượng của các anh chị tụ 2 Huệ nhận thấy rằng các anh chị thật là tuyệt vời. Thế nhưng nếu như các anh chị chỉ cần đi trên đường cao tốc mà nếu chúng ta không có một cái sự vững tay, chúng ta không có một cái năng lượng mà chúng ta gọi là ổn định, thì
ở trên đường cao tốc vẫn có những cái nguy hiểm các anh chị nhé. Bởi vậy đó chính là những cái thông điệp mách bảo rằng khi chúng ta đã vận hành chúng ta lên một tầm cao hơn rồi, cái tầm cao hơn đó nó lại càng có những cái thử thách cao hơn. Thử thách đây không phải là thử thách liên quan về những cái giá trị mà chúng ta đã trải qua, mà thử thách ở đây nó là những cái giá trị cao hơn nữa. Bởi vậy mà các anh chị cần lắng nghe thêm để hiểu thấu thêm về đội ngũ dẫn dắt của mình, về cái sức mạnh bên trong của con mình, và thực sự cần phải hiểu ra những cái chân lý của cuộc đời để giúp cho chúng ta trở thành những người mà người ta gọi là đạt đến một giá trị bến bờ giác ngộ hoàn toàn các anh chị nhé. Các anh chị tụ số 2 của chúng ta ơi, đây. Huệ đặt ngược đấy, đây nó phải thế này. Tuần tự là như vậy. Thế thì chúng ta thấy rằng đây chính là một trong những cái điều mà chân lý đang hướng các anh chị đến trong cái tụ 2 của chúng ta. Đó chính là chúng ta thấy rằng cái niềm hạnh phúc của chúng ta cái niềm hạnh phúc của chúng ta không bị bớt đi khi chúng ta có sự chia sẻ. Vậy các chị đang trên cái cuộc hành trình này rồi, nếu như các anh chị biết chia sẻ những giá trị của bản thân mình cho những người hữu duyên của mình thì cái hạnh phúc của các anh chị được nhân lên chứ không bị xẻ bớt đi. Đó, bởi vậy mà hạnh phúc của chúng ta sẽ được nhân lên khi chúng ta có sự chia sẻ. Và các anh chị biết đây là một cái thông điệp rất là có một cái giá trị. Đó là chúng ta không có con đường nào đưa chúng ta đến hạnh phúc cả, mà hạnh phúc chính là con đường. Đó, không có con đường nào đưa chúng ta đến hạnh phúc mà hạnh phúc chính là con đường. Vậy chúng ta đã có cái hạnh phúc bên trong bản thân mình rồi, chúng ta đã có những cái giá trị như thế này rồi, thì chúng ta hãy là người mà chúng ta cần chia sẻ những cái giá trị của bản thân mình đối với người hữu duyên. Thì cái hạnh phúc đó chính là con đường mang cho chúng ta cái sự sáng tỏ hơn nữa. Và các anh chị biết không, đó, đây chính là một cái điều mà rất là quan trọng của chúng ta đây. Đó chính là con người của chúng ta trong cái tụ 2 này thì cái lưỡi của con người thôi, có nghĩa là cái lời nói của con người, nó chính là cái con dao mà có thể làm giết người mà không cần phải rút máu. Bởi vậy mà trong cái cuộc hành trình của các anh chị nhá, các anh chị đang lên cái tầm cao như vậy rồi ấy, thì từng lời nói, từng suy nghĩ của mình nó chính là một cái định hướng cho bản thân mình. Và khi mình đã hiểu thấu rồi thì chỉ từng lời nói của mình thôi, các anh chị hãy là người biết được là nó có sức mạnh như thế nào. Bởi vậy mà cái hạnh phúc của chúng ta bằng cách sẻ chia đi nó được nhân lên, và hạnh phúc chính là con đường chứ không phải là có con đường nào dẫn đến hạnh phúc cả. Bởi vậy mà chúng ta hãy biết sẻ chia những cái giá trị của chúng ta đến với những người hữu duyên, và cùng cộng tác cộng hưởng với những người chúng ta cùng duyên, cùng năng lượng với nhau để giúp cho chúng ta đi vững trên cái con đường hành trình của mình các anh chị nhé. Bởi vậy mà đây chính là những cái chân lý chân thực của cuộc đời đang dẫn lối, chỉ lối cho các anh chị của tụ số 2. Bởi vì tụ số 2 cái năng lượng của các anh chị rất là tuyệt vời. Các anh chị đang bước trên, người ta gọi là chúng ta rất nhiều đường gom để chúng ta ra được cái đường lớn, thì các anh chị đang ở đường lớn rồi. Vậy đường lớn này chúng ta có đi đúng hướng, chúng ta có cầm vững tay lái để chúng ta về được đích hay không, thì là do bản thân của các anh chị có giữ vững cái tâm thái hạnh phúc bên trong của mình và định hướng đến mục tiêu của mình hay không. Đó chính là cái giá trị mà các anh chị được đón nhận trong cái trải bài ngày hôm nay. Thế thì hôm nay Huệ hoan hỉ cũng thấy rằng 2 tụ bài của chúng ta đều có cái định hướng, đều có những cái giá trị mà mang lại cho chúng ta những cái cuộc hành trình mang tính chất một cái bước ngoặt cuộc đời và cái chân lý của cuộc đời các anh chị được đón nhận. Và các anh chị tụ 2 cũng như tụ 1, nếu như các anh chị có những cái băn khoăn hoặc có muốn có hiểu rõ hơn về cái chân lý cuộc đời của chúng ta mà chúng ta đang chưa có được một cái người ta gọi là thấu hiểu nó, thì các anh chị hãy liên hệ với Huệ nhé. Bởi vì ở trong cái cuộc hành trình của chúng ta thì một trong những cái giá trị quan trọng đó là chúng ta cùng kết nối, cùng nắm tay nhau và cùng hướng cho nhau, chỉ đường cho nhau đi đến một cái nơi mà ở đó có cái sự bình an và hạnh phúc nhất các anh chị nhé. Và đây cũng chính là những cái trải bài mà Huệ mong muốn các anh chị hãy thấu hiểu để chúng ta đón nhận những thông điệp mà vũ trụ mang đến cho mình. Còn
những bạn nào mà nghe mà vẫn chưa hiểu, chưa thấu được cái vấn đề thì có nghĩa là các anh chị và các bạn đó hãy hẹn lại đến khi mà chúng ta quay trở lại nhé. Còn nếu như mà các anh chị mà cảm thấy rằng nó chưa phù hợp thì các anh chị có thể chuyển sang các video khác của Huệ hoặc là những video của các kênh khác. Bởi vì Tarot là chữa lành, Tarot là mang những dẫn đường chỉ nối. Huệ chỉ là người chỉ đường và kết nối, và là người ta gọi là kết nối thôi. Vậy cái vấn đề mà chúng ta đúng hay sai đó thì chúng ta chỉ cần hợp hay không hợp thôi, còn đúng hay sai chúng ta không phân tích các anh chị nhé. Bởi vậy mà trong cái lĩnh vực mà chúng ta để cái gì là đúng, rõ ràng, rành mạch thì chúng ta, khoa học của chúng ta cũng còn chưa chứng minh được hết. Bởi vậy mà chúng ta hãy là cái người nghe để thấu, và chưa thấu thì chúng ta hãy buông ra để chúng ta lấy cái gì mà nó cần thấu cho mình các anh chị nhé. Đó, thì Huệ có cái thông điệp như vậy để giúp cho chúng ta khi chúng ta có đến với nhau nó mang một cái tính chất hoan hỉ cùng nhau. Bởi vì là khi có những cái người mà không biết tâm thái của họ như thế nào, nhưng khi họ mà đến với mỗi cái trải bài mà không phải chỉ trải bài của Huệ đâu, mà một số những cái anh chị khác cũng làm bên Tarot ấy, thì Huệ thấy rằng khi nghe các anh chị chia sẻ thì Huệ cũng thấy rằng các anh chị có những cái bực bội ở trong đó. Thế thì bực bội ở trong đó thì Huệ cũng bảo ôi thế sao lại có những bực bội, bởi vì từ trước giờ Huệ chưa bắt gặp. Thế nhưng đến hiện tại bây giờ khi kênh của Huệ đang phát triển rồi thì Huệ lại bắt gặp. Thế thì Huệ cũng là cái người mà luôn luôn có cái tâm hoan hỉ. Thế nhưng mà thực ra là cái năng lượng trao cho nhau ấy, nếu như người ta trao cho mình cái năng lượng xấu thì mình có cái quyền là không nhận mà, không nhận. Đấy, nên là Huệ cứ nhắc các bạn như vậy để cho những cái người mà hay có cái năng lượng xấu muốn xả sang cho người khác ấy, thì chúng ta đừng làm việc đấy nữa. Bởi vì là khi người ta không nhận thì cái năng lượng đó lại trở về với các anh chị thôi. Bởi vậy mà chúng ta cho đi cái gì mà chúng ta muốn trao thì chúng ta sẽ trao cái tốt. Còn nếu chúng ta mà muốn nhận những cái mà không tốt thì chúng ta cứ trao những cái không tốt, người ta không nhận chúng ta lại phải mang về thôi. Bởi vậy mà cái điều đó là Huệ rất mong muốn chúng ta rằng chúng ta chỉ cần nói cái từ hợp hay không hợp thôi. Nếu hợp chúng ta gắn kết, và nếu như không hợp thì chúng ta hãy buông nó đi. Buông nó đi để cho chúng ta nhẹ đi. Chúng ta đừng có sân si giận hờn gì ở đó, nó rất là mệt mỏi các anh chị nhé. Bởi vậy mà những người đã hữu duyên với Huệ thì Huệ biết được là các anh chị rất là đồng tình với quan điểm của Huệ như vậy. Bởi vậy mà cảm ơn các anh chị rất nhiều, và rất mong được cái sự chia sẻ của các anh chị từ khắp các miền, khắp nơi trên trái đất. Bởi vì chúng ta là con người thì chúng ta cũng chỉ là một loài người thôi. Bởi vậy mà chúng ta ở đâu cũng như vậy. Chúng ta vẫn là có cuộc sống này, chúng ta vẫn có những linh hồn này, và chúng ta có những cái trải nghiệm ở cái kiếp này. Bởi vậy mà Huệ rất cảm ơn các anh chị đã đón nghe những video của Huệ, và chúc các anh chị luôn luôn an vui và hạnh phúc, và có những cái sự kết nối thân yêu với Huệ nhé. Cảm ơn các anh chị rất nhiều.